Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn chiếc loa Mifa A10 các bạn. Cái bản này mình mua cách đây khoảng hơn 1 năm rồi. Dùng khá ổn, hôm nay mình mới chia sẻ với các bạn. Đó, đây là xung quanh của vỏ hộp các bạn. Đó, cái đợt nó mới ra cái mình mua luôn. Đó, đi thiết kế ở Đức và sản xuất ở Trung Quốc. Đó, đây thông tin này A10. Mà cái đợt đấy cái màu đỏ graphite này là mình chọn rất là đẹp các bạn. Bây giờ mình mở hộp cho các bạn xem nhá. Đó, bên trong hộp này. Đó, sách hướng dẫn sử dụng này. Đây là loa này. Đó, hộp đóng gói rất là đẹp các bạn, đơn giản rất là đẹp. Đó, đến loa này, để cái loa ra đây đã. Bây giờ mình sẽ tiếp chiếc loa đỏ nhưng hộp vàng các bạn, rất là nổi bật luôn. Đó, dây đeo này. Đó, cái dây đeo cũng khá là nhỏ nhắn xinh xắn. Đây là phụ kiện theo loa. Phụ kiện theo loa thì gồm có cáp AUX đó và một cái cáp sạc các bạn. Cái này không bóc nữa vì mình cũng chả dùng này, nhưng mà hãng làm rất cẩn thận đấy các bạn. Cáp sạc thì có cả cái đầu này chống nhiễu luôn này. Đó, khá là xịn luôn. Rồi, hết rồi các bạn, nó chỉ có bấy nhiêu thứ thôi. Rồi bây giờ đến cái nhân vật chính của chúng ta như các bạn. Bỏ này lui ra. Đó, các bạn thấy không? Màu graphite màu đỏ rất là đẹp luôn. Đó, đây là cái mặt trên của sản phẩm thì gồm có mic này, nút nguồn này, nút Bluetooth này. Đó, cái phím tăng giảm âm lượng, chuyển bài, tạm dừng và lách. Tiếp theo thì lát qua cái sách hướng dẫn sử dụng thì mình sẽ nói chi tiết hơn cái công dụng của từng nút các bạn. Chỗ này để buộc dây đeo này. Đó, mặt sau các bạn thấy không, màu sắc rất là đẹp. Để một bên hông đây là cái chữ Mifa này, bên hông này thì là một cái cổng để cắm jack AUX này, cắm cổng sạc này, và đây là thẻ nhớ các bạn. Đó, khe thẻ nhớ thì nó sẽ có thể lẩy ra lẩy vào cái này các bạn thấy không. Đó, đó rất là đẹp. Thì cái nút cao su các bạn này, nút cao su làm rất là cẩn thận luôn nhé. Nó tại vì là cái loa này nó chống nước là IPX5 nhé các bạn, và chống nước là IPX5, của chống bụi bẩn là IPX4 đấy. Đó, mình nhớ không nhầm nó là vậy. Thiết kế cực kỳ đẹp. Ở đây dưới đây có vài thông tin của sản phẩm như các bạn. Đó, A10 này, cái dòng sạc là 5V 1000 mAh. Đó, có cái trang web của nhà sản xuất này. Đó, mấy cái tiêu chuẩn và cái nút cao su này rất là hay các bạn. Các bạn đặt trên bàn các bạn nghe tiếng kêu này. Đó, đó nó hút này, đấy thấy không. Đấy, nó sẽ hút nhẹ xuống cái bàn, chúng ta sẽ là chắc chắn hơn, nhất là bàn kính các bạn. Hoặc số bàn nó hút rất là chắc luôn. Đó, cái loa này thì cũng khá là nhỏ gọn các bạn, cầm trong lòng bàn tay rất là tiện lợi, công suất lên tới 10W. Nó sử dụng cái âm ni là Class G như các bạn. Đó, 10W Class G, có cái màng bát thụ động dài tới tầm 108 mm thì nó dài gần như này. Còn hai cái loa là cỡ loa toàn giải là 40 mm các bạn, nên là công suất được 10W, rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi qua quyển sách hướng dẫn sử dụng để nói qua một số cái chi tiết chính của sản phẩm nha các bạn. Xong lát nữa mình sẽ test loa cho các bạn coi. Đây là sách hướng dẫn sử dụng này, làm rất là đẹp các bạn. Đó, và hướng dẫn này. Đó, khi kết nối vào Bluetooth thì các bạn có thể đàm thoại rảnh tay này. Đó, có chế độ đàm thoại rảnh tay này. Đó, một số cái tính năng của nút bấm này các bạn, nút nguồn thì cũng đồng thời là nút chuyển qua các chế độ AUX này, chế độ thẻ nhớ này, các kiểu luôn. Đó, các bạn thấy không. Còn đây là cái đèn báo ở trên sản phẩm thì nó sẽ màu đỏ khi chúng ta bật lên. Lát nữa mình bật thì các bạn sẽ nhìn thấy nha. Cái này mình nói nhanh cho nếu các bạn mua cái loa này thì các bạn sẽ có thể dùng được ngay, nó rất dễ hiểu luôn. Đó, khe gắn thẻ nhớ này, thẻ nhớ thì tối đa 32GB này. Đó, mấy cái chi tiết này mình sẽ đi nhanh để nó không mất quá nhiều thời gian của các bạn. Mình sẽ tập trung vào những cái chi tiết chính.
thì cái loa MIFA 10 có điểm hay đó là các bạn có thể kết nối hai loa với công nghệ TWS thì nó sẽ trở thành một loa stereo, đó rất là hay luôn. Kết nối hai loa vào là một loa stereo. Và đây là cái bảng thông số kỹ thuật các bạn. Cái chiếc MIFA 10 có thông số kỹ thuật cực kỳ là ngon lành luôn. Đấy, viên pin ở trong loa thì có dung lượng lên tới 2200 mAh thì các bạn có thể sử dụng tới 10 tiếng liên tục ở cái mức âm lượng là 66%. Hỗ trợ thẻ nhớ là 32GB là tối đa này. Đó. Các bạn sẽ sạc đầy cái viên pin này trong khoảng 3 giờ với cái dòng sạc là 1A nha. Cái tần số phản hồi là từ 50Hz tới 20kHz các bạn, rất là rộng luôn. Đó, hai cái loa kìa và hỗ trợ hai USB 2.0 này, và đặc biệt là nó hỗ trợ những cái chuẩn nhạc như là flash các bạn. Đó, mình thích nhất cái điểm này. Cắm thẻ nhớ nghe nhạc flash thì chất lượng nó cao hơn rất là nhiều, và flash thì cái bitrate hỗ trợ cũng rất cao các bạn, tới 1200 kilobit cơ. Đó, WAV thì 348 kilobit, MP3 thì 320 kilobit. Đó, khỏi phải nói luôn. Tất cả những định dạng nhạc số mà chuẩn nhén cao cấp thì đều hỗ trợ. Các bạn thấy kích thước 152 x 66 x 64 mm, chỉ nặng 314g. Các bạn bỏ trong túi xách đi du lịch rất là tốt luôn, cực kỳ dễ dàng mang theo. Đó, bên đây thì có một cái số cái thông tin nữa các bạn. Rồi, cái mã Bluetooth đó. Vậy là cơ bản là nó xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ bật thử một bài mình test cho các bạn nghe nhé. Đây, để bật thì các bạn giữ nút nguồn này. Đó, kêu tinh cái thế là được, đèn nó báo rồi này. Các bạn sẽ ấn một lần nữa để chuyển qua này, chuyển qua. Đó. Đó, đây trong đây có nhạc thì các bạn tăng dung lượng. Đó, tăng max rồi nó sẽ báo ở đây nhé các bạn. Đó, max nó sẽ báo ở đây. Làm bớt đi. Để chuyển bài hát thì các bạn giữ chặt nút này này. Đó, để chuyển bài. Rồi các bạn nghe thử nhạc nha. Chất âm rất là tuyệt vời luôn. Đó, các bạn thấy không? Chất âm nghe rất là tốt luôn, do là vướng cái bản quyền nên mình không thể test nhiều nhạc cho các bạn nghe thử được. Thì cái này nó có tới 6 màu sắc cơ các bạn ạ. Thì giá nó với giá khoảng 28 đô thì mình đánh giá MIFA A10 là lựa chọn rất tuyệt vời. Cái lưới bằng sắt này thì nó giúp bảo vệ cái loa tốt hơn, màu sắc thì nó cũng đẹp hơn và nó cũng chống bụi bẩn, chống các thứ. Đó các bạn, với cái mức tầm tiền này thì có lẽ là MIFA A10 là một lựa chọn tuyệt vời. Thì các bạn có thể mua mỗi bạn một chiếc loa, khi nào chúng ta đi gặp nhau đó thì hai người hai cái loa kết hợp lại với nhau thành loa stereo công suất lên tới 20W thì rất là tuyệt vời luôn. Rồi thì hy vọng là qua cái clip ngắn này thì cũng giúp các bạn có thêm được một cái chiếc loa rất là tuyệt vời. Link giảm giá và mã sản phẩm thì mình sẽ luôn để ở bên dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các clip tiếp theo.